Xin chào tất cả mọi người, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh YouTube của mình. Mình tên là Trinh Nguyễn, mình là tiến sĩ giáo dục tại Mỹ. Và trong video ngày hôm nay, mình sẽ chỉ cho bạn một số cách để có thể rèn luyện khả năng viết tiếng Anh học thuật tốt. Ngày hôm nay mình đã xuất bản rất nhiều nghiên cứu bằng tiếng Anh trên các tạp chí chuyên ngành giáo dục lớn ở trên thế giới. Tuy nhiên, không phải là ngay từ ban đầu mình đã giỏi viết tiếng Anh. Vì vậy là mình muốn kể lại cho các bạn một số cái hành trình của mình để mình bắt đầu từ con số 0 đến trở thành một người viết chuyên nghiệp, viết học thuật chuyên nghiệp. Chặng đường học viết tiếng Anh của mình cũng giống như rất nhiều các bạn sinh viên và học sinh tại Việt Nam. Tức là mình chỉ học viết ở trường học. Khi mà mình học phổ thông ấy thì mình học rất là nặng về ngữ pháp để đi thi đại học. Nhưng mà đến khi mình học đại học rồi thì mình mới nhận ra rằng là thực ra là mình chỉ học đặt câu thôi, chứ mình không có học viết. Thì đó có nghĩa là gì? Tức là nếu mà bạn cho mình một cái bài trắc nghiệm, hay là mình có thể đặt một cái câu đơn hoặc là câu ghép rời rạc thì mình có thể làm được. Nhưng mà nói là để ghép lại cái câu đấy thành một cái bài văn hoàn chỉnh mà nó thể hiện được cái suy nghĩ, cái kiến thức, cái trình độ trí tuệ của mình ấy, thì mình không có làm được. Thì đấy là cái điều mà mình nhận ra khi mình mới bắt đầu vào học đại học. Sau 4 năm học đại học tại Việt Nam thì khả năng viết tiếng Anh của mình tốt lên rất là nhiều. Bởi vì sau rất nhiều cái bài luận bằng tiếng Anh thì mình có cải thiện hơn. Và mình còn nhớ là điểm số của mình được lọt vào top 10 toàn khóa để chọn viết luận văn tốt nghiệp. Điều này làm cho mình rất là tự hào cái thời điểm đấy, bởi vì là cái xuất phát điểm của mình không được tốt. Sau khi tốt nghiệp tại Việt Nam và đi làm ở trong nước một thời gian thì mình sang Mỹ du học. Mình học ở University of Pennsylvania, là một trường Ivy League rất là nổi tiếng. Và khi mà mình bước vào chương trình ấy, thì mình cũng lại tự tin rằng là mình viết rất là tốt. Bởi vì là thực tế là mình đã viết trong 4 năm liền. Do vậy là mình nghĩ rằng là mình hoàn toàn có thể tỏa sáng ở trong chương trình này. Nhưng mà thực tế thì nó không được như là tưởng tượng. Bởi vì là khi mà mình vào chương trình rồi, mình viết rồi thì mình mới nhận ra rằng là hóa ra là mình không có viết tốt như mình nghĩ. Tại sao? Bởi vì khi mình còn ở Việt Nam ấy thì đúng là mình học với giáo viên bản ngữ, mình có viết rất là nhiều, đúng, và mình viết tốt. Tuy nhiên là bởi vì cái lớp học ở Việt Nam ấy, cái sĩ số nó quá là đông, khoảng độ 40-50 người, thì thầy giáo ấy hay là cô giáo người ta chỉ có thể chấm về cái ý tưởng hoặc chấm về cái ngôn ngữ nói chung thôi, chứ người ta không thể đi sâu vào sửa cho mình từng câu văn, từng cái dấu chấm dấu phẩy, từng cái cấu trúc ở trong đoạn văn được. Thế nhưng mà khi mà mình đi học thạc sĩ, bởi vì là trường Ivy League nên là cái lớp học của nó rất là nhỏ, và một giáo sư người ta có 2-3 trợ giảng để người ta sửa bài cho sinh viên. Do vậy là cái bài đầu tiên ấy, mình có nhớ là mình nộp bài luận ấy, thì mình rất là tự tin. Nhưng mình nhận lại thì wow, chít lỗi sửa. Mà người ta sửa rất là kỹ, người ta sửa theo đúng kiểu học thuật. Và mình sẽ nói với các bạn cụ thể hơn viết học thuật nó khác với viết bình thường như thế nào. Thì khi mà mình học thạc sĩ thì mình nhận ra rằng là mình cần phải đầu tư để cho có người nào đấy người ta sửa bài cho mình, người ta dạy cho mình những cái kiến thức, cái kỹ năng mà 4 năm trước, 10 năm trước khi mình học ở Việt Nam mình không có được ai chỉ cho mình những cái lỗi nhỏ như thế. Mình có từng kể ở trong một cái video trước là khi mình còn học thạc sĩ thì mình đi làm thêm, làm trợ lý cho giáo sư thì mình được trả 15 đô một giờ. Còn cái người mà sửa bài cho mình ấy, người ta tính phí là 30 đô một giờ, tức là gấp đôi cái lương tháng của mình. Nhưng mà mình cố gắng, mình tiết kiệm và mình thuê người ta, mình nhờ người ta sửa bài cho mình. Và mỗi một cái bài người ta sửa, mình không chỉ là mình cầm bài đấy mình đi nộp, mà mình học từ trên cái phần sửa đấy, mình tự nghĩ và mình hỏi người ta, mình đối chiếu với sách vở xem là tại sao mình sai những lỗi này, cái lỗi này áp dụng ở trong cái trường hợp khác ấy, thì nó như thế nào, mình có thể học được gì từ cái bài sửa này. Tức là mình dùng cái số tiền 30 đô ấy đến tận những cái sen cuối cùng ấy, mình cố gắng làm sao để mình dùng cái số tiền này đáng giá nhất có thể. Sau một thời gian học thạc sĩ, mình cố gắng, mình phát triển, mình rèn luyện thì mình cảm thấy là mình tự tin hơn rất là nhiều. Mình tự tin không chỉ với việc viết tiếng Anh mà còn viết tiếng Anh học thuật. Do vậy mình rất là tự tin mình bước vào cái chương trình tiến sĩ. Mình học tiến sĩ ở Penn State. Nhưng mà khi mình bước vào chương trình tiến sĩ thì mình lại nhận ra rằng là mình có một cái vấn đề. Đấy là khi mình bắt đầu đọc rất nhiều các bài nghiên cứu, đặc biệt là những cái bài nghiên cứu cổ, nghiên cứu mà kiểu như cây đà cây đề ấy, thì mình nhận ra rằng là mình có một cái sự ảnh hưởng xấu. Tức là mình có cái suy nghĩ rằng là để mà có thể thành công được như những học giả, để có thể viết, để mà có thể được xuất bản là như học giả, thì mình sẽ phải viết những cái câu mà nó phức tạp, để dùng những cái từ ngữ mà nó fancy, những cái từ ngữ mà nó cao to búa lớn, chứ mình không dùng cái từ ngữ thông dụng. Thế nên có một thời gian là mình viết rất là phức tạp, mình viết văn hoa rất là nhiều, đặc biệt là cái thời kỳ học kỳ đầu khi mình học tiến sĩ. Nhưng mà sau này rất tình cờ và may mắn thì trong một mùa hè mình ở lại trường và mình học một cái lớp chuyên về viết của giáo sư Dana Mitra, là một giáo sư rất là nổi tiếng về viết ở trong Penn State.
cô dạy cho mình rằng là cái tác phẩm tốt ấy, một cái nghiên cứu học thuật ấy mà nó tốt ấy, thì trước hết ấy, nó phải có cái sự rõ ràng, nó phải khiến người đọc hiểu được trước đã. Nhưng cái tác phẩm, những cái học giả ngày xưa ấy, là họ viết theo cái lối cũ, cái viết của ngày xưa. Còn cái xu thế hiện nay ấy, cái xu thế nghiên cứu hiện nay ấy, là mình cần phải viết thật rõ ràng, mình phải viết làm sao để cho người đọc người ta hiểu được. Thì trong cái quá trình học ở cái lớp viết đấy thì bọn mình có học theo một cuốn sách, mình sẽ giới thiệu cho các bạn ở phần sau của video. Cuốn sách để nó đi vào cụ thể chi tiết những cái bài tập làm sao để cho mình cải thiện cái khả năng viết của mình. Ví dụ đang từ viết dài dòng mà viết thật là khúc chiết, đang từ viết lan man trở thành viết một cách logic. Thì mình muốn kể cho các bạn cái câu chuyện hành trình của mình từ khi mà mình mới bắt đầu đi học, từ khi mà mình chỉ biết đặt câu thôi chứ chưa biết viết, cho đến khi mà mình viết tốt hơn, rồi khi mà mình cảm thấy hơi ảo tưởng về bản thân, cho đến khi mà mình nghĩ rằng là phải viết thật là fancy, phải viết thật là hoành tráng thì mới giỏi, cho đến ngày hôm nay là mình cố gắng là mình viết làm sao thật là rõ ràng, thật là khúc chiết, thật là logic. Do vậy, nếu các bạn còn đang gặp khó khăn với tiếng Anh, đặc biệt là với cái bộ môn viết này, thì các bạn hãy tin rằng là ai cũng có một điểm khởi đầu và nó phải trải qua một quá trình rất là dài. Có cái sự luyện tập, có cái sự cố gắng, có sự hỗ trợ thường xuyên thì mình mới có thể nâng cao khả năng viết của mình. Rất là khó để có thể bùng một phát, chỉ trong một thời gian ngắn mình viết hay được ngay lập tức. Viết là cả một quá trình mình luyện tập rất là nhiều mới có thể được thành công. Do vậy mình hãy cố gắng, mình bắt đầu từ cái level của mình, bắt đầu từ những cái gì mình đang có để mình dần dần mình tiến lên. Đừng có nản chí, bởi vì là bản thân mình đến ngày hôm nay mình vẫn đang học và mình vẫn đang cải thiện những cái lỗi sai, mình cải thiện cái khả năng viết của mình. Trong phần tiếp theo của video mình sẽ nói cho các bạn một số kỹ năng cơ bản để viết tốt tiếng Anh. Đối với việc viết tiếng Anh ấy thì kể cả bạn viết để mà học thuật, hay là bạn viết để mà đi thi, hay là bạn viết để sáng tạo, hay là bất kỳ điều gì, thì trước hết là bạn cần phải có cái nền. Nền là gì? Nền chính là ngữ pháp và từ vựng. Nếu các bạn không có hai thứ này thì rất khó để có thể viết được, bởi vì nó chính là những cái cơ bản nhất. Nó là cái nguyên liệu để mình có thể xào nấu, để đúc kết, để mình có thể viết được một cách thoải mái. Nếu mà các bạn quan tâm đến vấn đề này thì mình đã từng làm một cái video về học tiếng Anh cho người mất gốc, nói rất là kỹ về cái giai đoạn đắp nền này, cũng như là khá nhiều video ở trên kênh của mình nói về việc học từ vựng. Lời khuyên thứ hai là học đọc để học viết. Lời khuyên này bắt nguồn từ cái kinh nghiệm của mình. Đấy là khi mình bắt đầu học viết tiếng Anh một cách chuyên nghiệp ấy, thì mình nhận ra rằng là để mà có thể viết theo đúng kiểu người bản ngữ ấy, tức là mình viết mà người ta cảm thấy đây đúng là một người mà người ta tư duy bằng tiếng Anh, chứ không phải là một người mà họ tư duy bằng tiếng Việt rồi họ dịch ra tiếng Anh để mà họ viết. Làm sao để mình đạt được cái trình độ đấy? Thì đối với mình ấy, thì mình đạt được cái trình độ đấy thông qua việc mình đọc rất là nhiều. Khi mình đọc một tác phẩm ở tiếng Anh ấy, thì mình cố gắng mình đọc bằng tiếng Anh và mình không có tra từ điển, hoặc là mình hạn chế tra từ điển, mình chỉ tra những cái từ quan trọng nhất thôi. Thì mình cố gắng mình đoán nghĩa từ, và mình đoán xem là tại sao người ta viết với cái cấu trúc như thế này, và mình nhập tâm cái cấu trúc của người ta, mình học cái cách người ta tư duy, học cái cách mà người ta truyền tải cái tư duy của người ta thành cái ngôn từ trong một cái bài viết, trong một cuốn sách. Có rất nhiều bạn đã từng email nhắn tin cho mình, thậm chí là có những bạn đã từng ở Mỹ hoặc là ở Anh, ở những nước sử dụng tiếng Anh một thời gian rất là dài rồi, nhưng bạn vẫn nói rằng là khi mà đụng đến cái bài luận bằng tiếng Anh ấy, thì bạn vẫn viết tiếng Việt rồi lại Google Translate, Google dịch sang tiếng Anh, rồi sau đó sửa lại rồi nộp cho thầy cô giáo. Thì mình nói rằng là đúng là cái cách này nó có thể giúp cho bạn đối phó được trong cái thời gian ngắn, nhưng mà đừng bao giờ nghĩ rằng là mình làm cái đấy là mình thông minh, hay là đấy là cái cách tốt, bởi vì là cái sự mà nó hủy hoại, nó không phải là hủy hoại cái điểm số của mình, mà nó hủy hoại cái tư duy của mình. Mình càng tư duy được bằng cái ngôn ngữ ngoại ngữ của mình ấy, thì mình sẽ càng viết tốt và mình sẽ càng luyện được cái tư duy của mình tốt hơn. Còn nếu mà mình không có cái tư duy ấy, mình cứ lười mình dựa vào Google, mình dựa vào từ điển để mình viết á, thì nó sẽ luôn luôn gò bó cho mình, nó sẽ khiến mình thiếu tự tin, nó làm cho mình có rất nhiều cái vấn đề sau này, hệ lụy sau này. Do vậy là đừng bao giờ quá là dựa vào Google Translate, và đừng bao giờ để mình cái trường hợp là nếu mà không có Google thì mình không thể nộp được bài, mình không viết được một bài văn. Điều này là cũng dẫn đến cái lời khuyên thứ ba của mình, đấy là luyện tập. Đối với việc viết ấy, nó yêu cầu cái sự luyện tập rất là nhiều, và rất nhiều khi bản thân mình cũng thế thôi. Ngày xưa khi mình học viết ấy, thì mình nghĩ rằng là mình sẽ viết khi mình có hứng, mình phải có hứng thì mình mới viết, rồi hứng ơi ở đâu để mình có cái động lực để mình viết.
Nhưng mà sau này khi mình bắt đầu viết chuyên nghiệp và mình đọc thêm rất nhiều tài liệu về viết ấy, và một số cuốn sách mà mình sẽ giới thiệu ở sau đây ấy, thì mình thấy rằng là khoa học người ta chứng minh rằng là những cái người ta viết hàng ngày, thậm chí người ta chỉ viết 5 phút, 10 phút một ngày thôi, người ta viết 300 từ một ngày thôi, thì cái khả năng viết và cái tốc độ viết, cái kết quả cho ra của cái quá trình luyện viết của họ tốt hơn rất nhiều những người mà chỉ dựa vào cái cảm hứng. Để ví dụ như hôm nay mình có hứng thì mình viết 2-3 tiếng, hôm sau mình không có hứng thì mình không viết một tiếng nào, thì những người đó cái kỹ năng viết của họ chậm hơn, và họ cũng gặp phải rất nhiều cái vấn đề stress, bởi vì họ cũng phải đợi đến cái cảm hứng họ mới viết, và những cái ngày không có cảm hứng thì họ rất là stress. Khi mà mình bỏ đi cái tư duy là ôi mình phải đợi đến cảm hứng mình mới viết ấy, mà mình viết hàng ngày, mình luyện tập hàng ngày, thì mình thấy cái sự tiến bộ rất là rõ rệt ở trong cái kỹ năng viết của mình, và cũng như là ở trong cái tâm hồn, cái sức khỏe tinh thần của mình ấy, nó được tốt hơn rất là nhiều. Nó có thể không có cái giây phút cao hứng hẳn lên, nhưng mà nó có cái giây phút bình ổn, và từ trong những cái bình ổn này nó có cái khoảnh khắc cao hứng, thì mình rất là thích và mình rất là yêu quá trình viết nhờ vào cái sự luyện tập hàng ngày này. Lời khuyên thứ tư của mình dành cho việc viết nói chung ấy là sửa bài để học viết bài. Ngày xưa ấy, mình còn nhớ là trong thời gian mình học TOEFL, học trong nhóm của các bạn ấy, thì mình là người viết tốt nhất ở trong nhóm. Do vậy là mình không có ai có thể sửa bài cho mình, mà mình toàn phải sửa bài cho các bạn. Đấy, thì mình có một thời gian mình rất là khó chịu, mình bảo mình đi học trong cái nhóm này mà mình không có ai xem bài cho mình được, thì làm sao mình cải thiện khả năng viết của mình được. Thế nhưng mà sau này mình nhận ra rằng là sau cái quá trình mà mình sửa bài cho bạn của mình này, rồi là mình đi dạy học bằng tiếng Anh này, thì mình sửa bài cho học trò của mình ấy, thì mình học được rất là nhiều. Mình tự ngấm được là những cái lỗi sai thường gặp khi viết là như thế nào này, hay là cái lỗi về tư duy, cái việc mà tư duy tiếng Việt sang dịch sang tiếng Anh thì nó như thế nào này, thì mình tự học được và mình cải thiện khả năng viết của chính mình. Viết tiếng Anh học thuật thì khác gì với viết tiếng Anh thông thường. Viết tiếng Anh học thuật nó cũng có những cái điểm tương đồng với viết tiếng Anh thông thường, tức là cái tư duy mạch lạc, tư duy rõ ràng, cái tư duy mà mình viết không phải như cái kiểu mà tư duy tiếng Việt là vẽ mây nảy trăng, rồi là mình viết lan man, mình viết ý này nó lồng vào ý kia. Tuy nhiên đối với viết học thuật ấy, nó đòi hỏi cái sự mô phạm, cái sự quy chuẩn, cái luật lệ nó cụ thể, nó rõ ràng hơn. Những cái sản phẩm của bạn phải cực kỳ quy chuẩn, phải đảm bảo là không chỉ là không có lỗi ngữ pháp, không chỉ không có lỗi dùng từ, mà còn tất cả những thành tố ở trong đó, từ citation tức là trích dẫn này, đến dấu chấm dấu phẩy này, đến cái cấu trúc, cái flow của bài ấy, nó cũng phải cực kỳ chặt chẽ, nó phải rõ ràng ra là đây chính là một bài văn, là một tác phẩm học thuật. Và mình có một số lời khuyên cho những bạn nào mà đang ở trong con đường học thuật, ví dụ như là viết luận án tốt nghiệp này, hay là viết luận văn ở trên lớp này, hay là đang theo đuổi con đường nghiên cứu ấy, thì đây là một số lời khuyên của mình để viết học thuật tốt hơn. Thứ nhất ấy, là viết học thuật đòi hỏi tư duy học thuật. Tức là khi mình ngồi vào viết ấy, thì mình phải có cái tư duy mà nó quy chuẩn, và nó phải có cái dẫn chứng rõ ràng. Viết học thuật ấy, nó thực sự là đòi hỏi nói có sách, mách có chứng. Tức là mình phải có luận chứng rõ ràng để ủng hộ, để support cho cái luận điểm của mình. Ví dụ như là mình từng gặp rất nhiều bài viết đã từng nói rằng là 90% học sinh ở sinh viên Việt Nam quay cóp. Thì mình luôn đặt cái dấu chấm hỏi là nguồn, check nguồn ở đâu, nguồn thông tin, nguồn nghiên cứu ở đâu cho bạn rằng cái con số 90 này là đúng. Ngoài ra cũng chính vì cái quy chuẩn, cái sự đòi hỏi sát sao về cái trích dẫn và cái bằng chứng ở trong cái quá trình viết học thuật ấy. Do vậy là khi viết học thuật ấy, mình nên tránh viết những cái mà nó mang tính tuyệt đối, ví dụ như là 100% hay là toàn bộ hay là tất cả. Thế thì mình có thể thay vào đó những ví dụ như là mình không chắc chắn vào con số thì mình có thể nói là xấp xỉ, hoặc là ví dụ thay vì mình viết là tất cả toàn bộ mà mình không có cái luận điểm rõ ràng ấy, thì mình có thể nói là phần lớn, nhưng thay vì là tất cả. Lời khuyên thứ hai để viết học thuật tốt ấy, là viết luôn đi sau nghiên cứu khoa học. Mình đã từng nghe một câu nói rằng là bạn cần phải đọc 100 bài báo trước khi viết. Ý muốn nói rằng là trước khi bắt đầu viết một cái gì đó học thuật ấy, thì mình cần phải có cái sự nghiên cứu trước. Mình phải biết chắc là cái luận điểm của mình hay là cái bài viết của mình nó dựa vào những cái nguồn cụ thể như thế nào, có những cái số liệu, có những cái bằng chứng nó ủng hộ, nó support cho cái luận điểm của mình như thế nào. Rất nhiều người từng hỏi mình, đặc biệt là học trò của mình khi mà mình học ở nước ngoài, từng hỏi mình rằng là làm sao biết là đọc như thế nào là đủ, làm sao biết là mình đã trích dẫn được tất cả những cái bài nghiên cứu nó liên quan đến chủ đề của mình. Thì câu trả lời của mình luôn là nó không có một cái quy chuẩn nào cụ thể cả, nhưng mà bạn cứ đọc đến khi nào bạn cảm thấy là bạn đủ hiểu về cái đề tài đấy, bạn đủ
có cái vốn liếng để mình bắt đầu viết thì mình bắt đầu ngồi vào viết. Cái quá trình mình đọc trước những cái tài liệu đã xuất bản rồi, cái quá trình mình nghiên cứu trước khi viết này, nó cũng giúp cho mình nhận ra cái sự đóng góp của cái tác phẩm mà mình đang viết, cái đề tài mình đang làm cho cái cộng đồng khoa học là như thế nào. Bởi vì là bạn không muốn viết một cái đề tài gì mà người ta đã viết từ trước rồi, mà mình không có cái sự bổ sung, hay là mình không có một cái sự thêm thắt nào đó, mình cho cái góc độ, cái góc nhìn của mình mới của mình vào. Bạn không muốn làm như thế, bởi vì là nếu mà bạn như thế thì nó là cái sự lặp lại. Tại sao người ta lại phải đọc cái bài của bạn? Thì cái quá trình nghiên cứu trước ấy, nó sẽ giúp cho mình nhận thấy rằng là những cái tác giả trước người ta đã viết về cái đề tài này ở cái góc độ ABC này, nhưng mà tôi sẽ viết ở các độ X, Y, Z này, chẳng hạn như thế. Thì với những cái nghiên cứu như thế, những cái sự chuẩn bị như thế, thì nó sẽ giúp cho cái bài viết của mình được dày dặn hơn, và nó có cái giá trị cho khoa học nó rõ ràng hơn. Lời khuyên thứ ba, và cũng là lời khuyên quan trọng nhất ở trong quá trình viết học thuật, đấy chính là viết học thuật yêu cầu viết phải cực kỳ rõ ràng. Nó phải viết như kiểu là 2 năm rõ 10. Tức là khi mà bạn nộp một cái bài đấy cho giáo sư chẳng hạn, hay là bạn nộp bài của bạn cho journal để xuất bản chẳng hạn, thì bạn phải biết rằng là sẽ có cái người reviewer, những người chấm điểm cho bạn, người ta xem rất là kỹ và người ta sẽ đặt ra cái câu hỏi cho bạn. Tại sao cái phần này bạn viết về cái này, nhưng mà phần sau bạn viết về cái kia, hay là cái cấu trúc của bạn nói chung là nó có dễ để theo dõi cho người xem, người đọc hay không, nó có chặt chẽ hay không. Để làm được điều này thì trong cái quá trình viết ấy, thì mình thường là mình phải có cái outline, có dàn ý rõ ràng trước khi mình viết. Và trong cái dàn ý đấy thì mình thêm vào những cái dẫn chứng, cái luận điểm mà mình đã đọc được, mình đã tích lũy được trong cái quá trình mình nghiên cứu trước khi mình viết, mình đặt vào trong cái dàn ý đấy một cách rõ ràng. Và bản thân mình ấy, thì mình thường là mình viết nhanh, một cái viết nháp trước khi mình viết chính thức. Là mình viết mình viết, mình không để ý đến ngữ pháp, mình không để ý đến cách dùng từ, mình cứ viết hết ra cái ý tưởng của mình trước đã, viết hết ra cái cách để mình có thể kết nối những cái bằng chứng, những cái luận điểm vào trong cái bài viết của mình trước đã. Thì sau khi có cái bản nháp này thì mình mới quay lại, mình edit, mình viết một cách trau chuốt rõ ràng. Và mình thường là mình chỉnh sửa rất là nhiều. Khi mình chỉnh sửa bài viết của mình ấy, thì mình hay có suy nghĩ rằng là ok, cái phần này thì nó có dễ hiểu với cái người mà không biết cái đề tài của mình hay không, hay là nó có dễ hiểu với cái người mà không biết về cái chuyên môn này hay không. Thì mình luôn luôn mình đặt ra câu hỏi như thế, để cho cái quá trình mà mình viết, và cũng như là cái kết quả cuối cùng, cái sản phẩm cuối cùng của mình ấy, nó cực kỳ là rõ ràng và logic với tất cả mọi người. Trong phần tiếp theo của video, mình sẽ giới thiệu cho các bạn một số ứng dụng và một số cuốn sách mà đã giúp cho mình tăng cao khả năng viết tiếng Anh của mình, và mình vẫn đang sử dụng hàng ngày để mình có thể luyện viết tốt hơn. Ứng dụng đầu tiên mà mình rất là khuyên các bạn nên có ở trong điện thoại hoặc là máy tính của mình, đấy là từ điển Collocation. Nếu các bạn chưa biết về Collocation thì đây là cái dạng từ điển mà nó sẽ giúp cho bạn, gợi ý cho bạn. Ví dụ như bạn dùng cái từ này thì nó sẽ đi kèm với từ này, từ kia. Do vậy khi mình viết, nếu mà mình ghép được cái tính từ, trạng từ đúng với cái động từ ấy, thì nó sẽ viết một cách nhuần nhụy, nó viết đúng theo cái kiểu người bản ngữ hơn. Thứ nhất là từ điển Oxford Collocation, và thứ hai là cái từ điển chỉ có tên là Collocation, English Collocation thôi. Thì hai cái từ điển này nó đều tốt và có thể download ở trên điện thoại của bạn. Nhưng mà cái từ điển Oxford thì nó đắt hơn và nó có nhiều cái từ đa nghĩa hơn. Cái ứng dụng thứ hai mình đã từng giới thiệu rất nhiều lần ở trên kênh của mình, đó chính là Grammarly. Grammarly là một ứng dụng hoàn toàn miễn phí để giúp cho bạn sửa những cái lỗi sai về ngữ pháp và cái cách dùng từ ở trong cái bài viết của mình. Và mình rất là khuyên các bạn nên cài cái phiên bản extension của Grammarly lên cái browser của bạn, để nó có thể bắt cái lỗi của bạn ngay khi bạn đang đánh máy. Còn sau đây là một số cuốn sách mà mình đã từng sử dụng và vẫn đang sử dụng để học viết. Tất cả những cuốn sách này đều được viết bởi những học giả tên tuổi. Mình sẽ để đường link từng cuốn sách, cả bản sách giấy lẫn bản ebook ở phía dưới video cho các bạn tiện theo dõi. Và đây chính là cuốn sách mà mình học ở trong khóa học viết mùa hè của Dana Mitra. Cái cuốn này ấy, thì nó sẽ dạy cho các bạn cách để có thể viết được đúng ngữ pháp mà nó không bị dài dòng, mà nó không phải quá hoa mỹ, nhưng mà nó vẫn tốt, nó vẫn rõ ràng, nó đúng cái tiêu chuẩn của viết tiếng học thuật. Cái cuốn này ấy, nó sẽ dạy cho các bạn cái mindset, cái tư duy khi mình viết, làm sao để mình xây dựng cái chu trình viết hiệu quả, làm sao để mình luyện tập viết hàng ngày và giữ được cho mình cái sự bình tâm, cái sự thoải mái về tinh thần khi viết. Cuốn này ấy, nó sẽ dạy cho các bạn cách để có thể viết một cách năng suất nhất, làm sao để viết nhanh nhất và nhiều nhất, điều rất là cần đối với những người làm học thuật. Còn cuốn này nó sẽ cho bạn cái nhìn tổng quan về việc viết, với tất cả những cái suy nghĩ, tất cả những cái chu trình khi viết, làm sao để có thể viết một cách hiệu quả nhất. Mình hy vọng các bạn cảm thấy video ngày hôm nay hữu ích, và mình hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Bye!